Kết thúc tập 21, Vương Lâm sau khi đột phá, anh ấy lạnh lùng bước ra nhìn Lý Mộ Uyển nói: "Đi, ta dẫn nàng đi lấy mạng đám người kia." Chỉ một câu nói này thôi, nó đã gây chấn động cực kỳ lớn với nữ nhân kia. Còn Vương Lâm vừa tới, anh ấy đã bế nàng lên và phóng người ra khỏi sơn cốc. Sau đó, thần thức lưu chuyển, một tia điện màu đỏ lóe sáng, ngay lập tức, mũi kiếm chỉ trong tích tắc đã xoẹt qua thân thể ba tên kết đăng kỳ, khiến họ bỏ mạng. Lý Mộ Uyển nhìn những cảnh tượng trước mắt, nàng tuy có chuẩn bị nhưng vẫn kinh hãi vô cùng. Còn đám trưởng lão đấu tà phái, bọn họ sợ đến không còn hồn phách, thân thể cứ thế bỏ chạy tán loạn trên không trung. Đáng tiếc, bọn họ muốn bỏ chạy nhưng không được nữa. Nháy mắt sau, thanh phi kiếm đã lại một lần nữa lao tới lấy mạng thêm một tên tu sĩ. Cứ thế, toàn bộ đám người khi trước vây bắt Vương Lâm đều bỏ mạng. Thế nhưng may mắn thay, trong đám người đó vẫn có một tên chạy thoát. Ngay lập tức, hắn liền dùng toàn lực hướng đến phân bộ của đấu tà phái. Còn Vương Lâm, hồn linh của đám người kia, toàn bộ liền bị anh ấy bắt hết và treo phía sau mình. Lấy tốc độ nhanh nhất, anh ấy liền lao đi truy đuổi kẻ bỏ chạy. Còn tên kia chạy gần đến phân bộ của đấu tà phái, thanh âm hắn hô vang nói: "Mộc Nam, Mộc Bắc, ta ra lệnh toàn bộ đệ tử của Ngũ Đinh Phong hợp lực ngăn cản tên truy kích phía sau." Nghe vậy, bên trong phân bộ kia, một đám đệ tử tu vi trúc cơ kỳ cũng liền lao ra. Thấy Vương Lâm, bọn họ sợ hãi vô cùng. Ngay lập tức, bọn họ chỉ biết cúi người chào người phía trước mà thôi. Còn Vương Lâm, anh ấy cũng nhanh chóng đuổi theo tên kia. Thấy vậy, tên kia bước đến đường cùng, trên tay liền xuất hiện một tấm bài tên Vạn Ma Bách Nhật Chu Sát Lệnh, quát lên nói: "Đứng lại, người có nhận ra lệnh bài này không? Ta đã tế luyện nó, linh hồn dung nhập vào nó. Nếu người lấy mạng ta, chắc chắn sẽ bị truy sát." Nghe vậy, Lý Mộ Uyển giật mình, nàng lập tức nhận ra tấm bài kia. Sau đó, nàng liền nói cho Vương Lâm những gì mình biết. Nghe xong, Vương Lâm hỏi lại nói: "Ngươi chắc chắn chứ? Nếu có thể vượt qua 100 ngày thì có thể đạt được toàn bộ tu vi của hắn phải không?" Thấy Vương Lâm hỏi vậy, Lý Mộ Uyển liền gật đầu. Cái gật đầu vừa dứt, Vương Lâm quát một chữ tử. Chỉ tích tắc sau, tên kia đã lập tức bỏ mạng. Sau đó, khối lệnh bài kia vỡ vụn, nó liền hóa thành một chữ diệt lơ lửng giữa không trung. Rất nhanh, Vương Lâm đã liền thu lấy hồn linh và chữ diệt đó. Xong xuôi, anh ấy liền cùng Lý Mộ Uyển trở ra, nhìn hai tên khi nãy, thanh âm anh ấy vang lên nói: "Tổng bộ của đấu tà phái có Nguyên Anh kỳ tọa trấn không?" Nghe vậy, hai tên kia sợ hãi, bọn họ lập tức nói toàn bộ sự tình cho Vương Lâm nghe. Cuối cùng, tra hỏi một hồi, Vương Lâm liền bắt bọn họ dẫn mình tới đó. Trên đường đi, Vương Lâm hiện thân khiến người ta nhìn vào cũng không khỏi sợ hãi. Còn anh ấy, trên đường đi, trong lòng lẩm bẩm nói: "Đằng Hóa Nguyên, Vương Lâm ta đã kết đan thành công, đợi ta đạt đến Nguyên Anh kỳ sẽ là ngày tao quay trở về, ta sẽ khiến cho cả đằng tộc chôn cùng ngươi." Thế nhưng, khi Vương Lâm đang phi hành thì bất chợt, phía trước xuất hiện một tên béo ú đi tới, nhìn thấy Chu Sát Lệnh phía sau Vương Lâm, hắn ta cười lớn. Còn Vương Lâm mang theo ánh mắt lạnh lùng, anh ấy quát: "Chán sống ư?" Dứt lời, một chữ tử liền phóng ra, ngay lập tức nó đã liền đả thương tên kia. Thấy vậy, gã trưởng lão béo ú kia sợ hãi, ngay lập tức hắn ta liền cầu xin Vương Lâm tha mạng. Sau đó, hắn ta liền giao bản mệnh tim huyết cho Vương Lâm. Xong xuôi, tất cả lại tiến về phía trước. Thế nhưng đang đi, bọn họ bỗng nhiên dừng lại, bởi vì phía sau lớp mây mờ kia, hàng trăm tu sĩ đã xuất hiện. Lúc này, tất cả đều chăm chú nhìn vào chữ Chu đỏ như máu trên đỉnh đầu Vương Lâm, ngay cả đám trưởng lão, bọn họ cũng vậy. Còn Vương Lâm đưa con mắt lạnh lùng nhìn xung quanh bình thản nói: "Đi tiếp đi, ai dám cản, sát." Dứt lời, thân ảnh anh ấy liền tiến lên. Thế nhưng, đám người kia vẫn không biết điều, trong số đó có một đám người lao lên, muốn động thủ thì chớp mắt, một màu đỏ đã lan tràn. Ngay lập tức, cực cảnh thần thức phóng ra, Vương Lâm rất nhanh đã liền lấy mạng mấy chục tên kia, khiến thân hình bọn hắn cứ thế ngã xuống. Từng tên kêu lên thảm thiết như lợn bị chọc tiết vang lên, tất cả những tên còn lại lộ rõ vẻ kinh hãi, đều lui ra phía sau. Cùng lúc đó, ở một nơi cách đó ngàn dặm, 7-8 ma tu có bộ mặt già đang trầm ngâm không nói, chỉ là trong mày nhíu mặt nhìn Vương Lâm. Còn nam nhân kia, sau khi lấy mạng rất nhiều tu sĩ, anh ấy liền để ma đầu ra cắn nuốt mọi thứ ở nơi này. Thấy vậy, tên kia sung sướng điểm vồ lấy tất cả. Cuối cùng sau mọi việc, Vương Lâm liền tiến thẳng về phía tổng bộ của đấu tà phái. Và rất nhanh, khi Vương Lâm tới nơi, đám người kia rất đông đã xuất hiện. Ngay lập tức, Vương Lâm đã liền bị đám trưởng lão kia lao tới tấn công. Thấy vậy, Vương Lâm liền phóng ra cực cảnh thần thức. Trong nháy mắt, rất nhiều tên yếu ớt bỏ mạng rồi ngã xuống. Sau đó, anh ấy cùng đám trưởng lão kia liền lao vào chiến đấu với nhau. Sau một hồi, đám người kia liền cùng nhau kết hợp tạo thành đấu long đại trận. Nhất thời, một màu đỏ như máu liền phóng lên trời cao. Đến đây thì hết tập 22 tiên nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.